Chào mừng các bạn đã đến với NPN Vlog. Và hôm nay mình lại tiếp tục làm cái video gửi đến các bạn, đó là cái video về xử lý âm thanh ở trong cái phần mềm Foley Editor. Thì cái phần xử lý âm thanh thì mình sẽ hướng dẫn các bạn xử lý về cái âm thanh, chèn thêm một cái âm thanh ở bên ngoài vào, hoặc các bạn có thể tăng giảm hoặc cắt một cái đoạn nhạc không yêu thích, nó không phù hợp ở trong một cái đoạn video. Thì mời các bạn xem video nhé. Hôm nay mình lại tiếp tục với video hướng dẫn các bạn sử dụng cái phần mềm dựng phim trên điện thoại Power Director. Cái video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cái video trước thì mình hướng dẫn các bạn là cắt ghép video, và cái video này mình sẽ hướng dẫn các bạn à, xử lý âm thanh, xử lý cái âm thanh ấy. Nó bị lỗi cái gì đây các bạn, không vấn đề gì đâu. Các bạn cứ học cái phần căn bản xong rồi cái phần nâng cao mình sẽ chỉ cho các bạn từng bước ha. Thì bây giờ cái này mình xóa đi, cái này là nó báo lỗi, mình xóa đi. Các bạn xóa đi cho mình cái này, ví dụ trong giờ đây các bạn không thích thì các bạn xóa cho mình. Ok, xóa đi. Thì mình chỉ sử dụng một mình cái này thôi. Thì mình đặt tên lại chút là cái này là làm phim bằng điện thoại. Rồi, ok, mình bấm save. Ok, là bấm số điện bằng một rồi, có nghĩa là nó đã có một cái rồi. Bây giờ mình ấy thì mình xóa cái này đi, xóa luôn đi cho nó rồi. Ok, đây rồi, bây giờ ok, bây giờ là cái bằng phim bằng điện thoại đây các bạn. Thì tiếp tục là cái phần này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là xử lý cái âm thanh ở trên cái video ha. Ví dụ như bây giờ các bạn bây giờ một cái đoạn video này, ví dụ các bạn thấy cái tiếng, ví dụ tiếng như thế này. Các bạn thấy cái tiếng nó hơi to đúng không? Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là xử lý là cho cái âm thanh nó nhỏ lại. Thì các bạn sẽ thực hiện như sau. Đây, các bạn bấm vào đây. Đây, các bạn nhớ chọn vùng làm việc nhé. Đó, sau các bạn bấm vào trong cái phần edit cho mình. Sau các bạn bấm phòng video. Đó, các bạn bấm vào video này. Thì các bạn sẽ gạt về không, bấm ok, thì nó sẽ, cái tiếng nó sẽ không còn nữa. Đó, các bạn thấy chưa? Đó là cái phần xử lý âm thanh. Đó, các bạn đây, các bạn bấm, mình hướng dẫn lại các bạn này, chọn vùng làm việc này. Sau các bạn bấm vào cái chỗ cái biểu tượng bút đây này. Đó, các bấm volume. Đó, xong các bạn đẩy lên. Đó, các bạn ok. Đó, như vậy là các bạn thấy là nó có ok không? Đó. Trong cái trường hợp này do mình đang làm và quay lại cái màn hình cho nên mình không có thể thu được cái tiếng của mình vào đây. Tức là trong có thể các bạn có thể thực hiện là thu cái tiếng và thu cái tiếng của mình và để chèn ngay lên đây luôn. Các bạn có thể thuyết minh luôn. Thì do mình đang quay màn hình điện thoại cho nên là mình không thực hiện được cái việc này, chứ các bạn có thể thu được tiếng của các bạn chèn ngay lên trên cái đoạn phim này luôn. Đó thì cái phần thứ nhất là cái phần đó là cái phần mà giảm tiếng để xử lý cái phần tăng giảm tiếng các bạn nhé. Đây lại các bạn này, đây. Đó, ok, bây giờ các bạn thấy này, và các bạn fade in tức là cái phần mà các bạn bật, tức là cái đoạn đại nhạc vào nó sẽ to dần, và fade out thì nó cũng sẽ nhỏ dần. Đấy, các bạn cho như vậy. Đây, phần mềm sẽ tự động nó ấy cho các bạn. Đây, các bạn có cảm giác là cái, mặc dù là cái đoạn nhạc nó đang cắt giữa chừng nhưng mà về sau tức là nó giảm, tự động nó giảm nhỏ bớt lại chút, đúng không? Tức là phần intro out phần in
in với lại phần out đó, đây fade in với fade out ha. Đó các bạn thấy, đó là phần thứ nhất là tăng giảm. Cái phần mà chèn nhạc này các bạn sẽ bấm vào đây cho mình đây. Các bạn đây là cái phần xử lý nhạc, là có nghĩa là các bạn xử lý cái phần phần nâng cao, đó là cái phần âm thanh này. Còn ví dụ các bạn chèn vào một cái bản nhạc vào cho mình ha, bọn chèn cái bản nhạc thì các bạn bấm vào đây, đây các bạn bấm ra ngoài thì các bạn bấm vào đây thì các bạn có thể lấy một cái bản nhạc ở bên ngoài. Thứ nhất là có phần mềm nó cung cấp cho mình một cái kho, một cái thư viện nhạc. Ví dụ như đây là cái phần mà phải kết nối mạng với lấy được các bạn nhé. Còn nếu trong trường hợp mà các bạn không có kết nối mạng thì các bạn chỉ lấy những cái bản nhạc như thế này thôi. Còn khi mà có kết nối 3G thì nó bắt các bạn là cứ lấy từ cái này. Thì các mình cứ bây giờ mình cứ thử ha, các bạn lưu đấy là mình nói các bạn lưu ý. Còn những cái phần mềm miễn phí thì cái thư viện âm thanh của nó rất là phong phú các bạn nhé. Cái thư viện mà các bạn mà có phần mềm có phí thì cái thư viện âm thanh nó rất rất nhiều. Còn đây là free cho nên nó rất hạn nhạc, mà nhận bản nhạc nào phù hợp thì các bạn đưa vào trong đây, thì khi đó các bạn lấy ra là nó cũng ok, đưa vào nó cũng ok. Thì ví dụ các bạn muốn lấy một cái bản nhạc ở ngoài thì ở trên đây là cái biểu tượng mà trên cái điện toán đám mây, thì các bạn bấm vào đây thì mình bấm vào đây thì mình chọn là nó sẽ ra. Rồi bây giờ là không kết nối kết nối mạng thì nó báo như vậy, thì mình lấy cái bản nhạc có sẵn ở trong cái phần mềm này nó cung cấp, thì mình lấy để mình thực hành cho các bạn thấy, thì sau này các bạn có thấy các bạn làm. Và trong cái trường hợp này là các bạn có thể bấm vào trong đây này, đó là các bạn có thể ghi âm được ngay ha. Nhưng mà hiện tại mình đang ghi màn hình cho nên nó sẽ không ghi âm được, cho nên mình bấm từ chối đi. Các bạn lưu ý như vậy ha. Thì bây giờ mình sẽ lấy một cái bản nhạc nào đó đại một cái, mình sẽ thực hành cho các bạn thấy. Đây các bạn thấy rất nhiều bản nhạc, nhưng cái này thì rất ngắn, chỉ có mấy chục giây, thì mình sẽ lấy một bản để thực hành các bạn thấy ha. Đó, các bạn bấm vào dấu cộng, các bạn chọn một bản nhạc bất kỳ, xong bọn đó nó sẽ lót xuống, các bạn nghe lại này. Mình để mình xóa cái bản nhạc này đi, mình sẽ đưa một cái bộ lấy một cái bản khác cho các bạn dài dài để các bạn thấy ha. Đây mình lấy một cái 57 giây đây, đó đây nó rất dài các bạn ha. Thì các bạn vào đưa âm thanh vào đây, các bạn có thể đây như thế này, bấm vào đây các bạn có thể dịch chuyển nó rất là tiện lợi. Các bạn có thể dịch chuyển ha. Hoặc các bạn thích không loại không thì bạn cứ lùi lại, hoặc là các bạn cắt đi, ok không vấn đề gì hết. Thằng này đúng thằng này đúng Đây là một cái đoạn nhạc mình đã tách từ trong một video ra các bạn. Thì nó ấy thì mình cũng xóa đi, mình xóa đi, mình làm mà mình lấy một cái bản nhạc khác thôi. Đây là một bản nhạc khác để thực hành cho các bạn thấy. Đây là cái này đi. Bởi vì cái nào nó cũng vậy thôi, cái này có 5 giây thôi các bạn nhé. Đấy, nó lốt ở trong cái phần mềm ra là nó chạy như vậy các bạn. Đấy, các bạn muốn các bạn muốn thao tác với đó thì các bạn phải bấm vào đây, đến khi có này thì các bạn mới thao tác này nhé. Đó, đây mình chèn cái bản nhạc này, các bạn nghe này, mình cho giảm cái này xuống ha, mình giảm cái này để các bạn thấy, cho giảm mốt nhỏ để phối hợp hai cái đường âm thanh. Đây các bạn nghe đây, đó là cái bản nhạc mà nhạc đấy và hai cái bản nhạc âm thanh hết đấy. Thì bây giờ các bạn mình sẽ làm lại cho các bạn để các bạn có thể là tăng giảm cái âm thanh này. Và xin lỗi, sorry, bọn bấm vào đây là nó ra cái biểu tượng đây, mình cho nó nhỏ xuống các bạn nhé. Các bạn cho này, đây ok. Đó, tức là bây giờ các bạn chỉ nghe cái bản nhạc mình mới đưa ngoài ra thôi, đưa ngoài vào. Và kể cả là các bản nhạc ở trên đây các bạn cũng vẫn thao tác là như vậy, thì các bạn có thể cho nhỏ bớt lại đây, các bạn cho volume và các bạn cho nhỏ bớt lại thôi, ok đây. Đấy thì nó sẽ nhỏ lại thôi ha. Và thậm chí cho nó tịt luôn, các bạn cho nó tịt luôn cũng vẫn được. Đây, đây cho nó tịt luôn, ok. Đây bây giờ nó không còn nói này, đó hết tiếng đâu các bạn thấy không, đó đó
Đó là cái nhục vào cái phần âm thanh. Thì các bạn cũng cứ cắt bình thường thôi. Ví dụ các bạn muốn một đoạn thì các bạn bấm vào đây, thì các bạn cứ, đây là cái điểm xanh xanh, cái tờ các bạn chọn như thế nào, muốn cắt chỗ nào thì cái là nó cắt ngay chỗ cái đoạn xanh xanh nhé các bạn nhé. Đó đây này, đây các bạn bấm vùng làm việc, chọn vùng làm việc đi thì các bạn cứ bấm ok, cắt rồi đấy. Thì bây giờ các bạn muốn cắt đường sau thì các bạn bấm vào đây thì nó cắt đường sau đấy, thì là mất cái đoạn đằng sau. Còn nếu như mà đoạn trước thì hoặc là đoạn nào nó tùy các bạn, thì đây thì cứ vậy thôi hả. Thì đó là cái video thứ hai, tức là mình đã hướng dẫn các bạn là xử lý âm thanh căn bản với lại cái phần mềm directory, bao gồm những cái việc mà tăng giảm cái tiếng hoặc là kết hợp đưa chèn thêm một cái đường tiếng thứ hai vào trong cái video ha. Thì video này thì mình xin kết thúc ở đây và mình hẹn gặp lại các bạn ở cái video tiếp theo. Mình vừa hướng dẫn các bạn xử lý cái âm thanh ở trong cái đoạn video. Nếu các bạn mà thấy hữu ích thì hãy cho mình một like và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo nhé. Chúc các bạn sức khỏe và luôn thành công trong cuộc sống.